Có trong người thì hôm nay mình mới về JBL Flip 5 thì bây giờ mình sẽ khui cái hộp này ra mình xem như thế này nha các bạn. Cũng nóng quá. Cái con này nghe nó giống nghe nó cái đóng hộp bây giờ nó rất là khác hồi xưa nha các bạn. Đóng hộp kiểu mới, hơi bị đẹp. Đây là cái phụ kiện bên trong. Riêu rồi. Mình cứ sợ dính bị hàng phát không à. Đây Flip 5. Phụ kiện đó là chui cái cáp sạc Type-C nha các bạn. Đây là Flip 5, sách hướng dẫn. Đây. JBL Flip 5. Mở hướng nào đây? Mua kiểu như mua đồ mới thôi chứ mua mấy đồ cũ thì sợ. Đó, nghe gì vậy? Có cái hộp còn mút luôn. Flip 5 nha các bạn. Gọn đẹp quá. Con này có vẻ hot. Này. Mở nguồn á. Báo level pin nè. Sạc chui Type-C. Hả? Ok. Bây giờ mình sẽ test thử nha. Thật là nhỏ bé thôi, tại sao em cứ